Vua phim xin chào các bạn. Ở Hàn Quốc các sát thủ được phân cấp thế nào? Sát thủ cấp 1 có thể dùng súng giết người không chút dấu vết. Sát thủ cấp 2 có thân thủ phi phàm đáng sợ, chỉ dùng dao không cũng có thể giết hàng trăm địch thủ đang dùng súng, có thể nói là trên đời không có đối thủ rồi. Nhưng sát thủ cấp 3 càng đáng sợ hơn nữa, có thể dùng ý nghĩ điều khiển đồ vật, làm cho khẩu súng tự quay ngược vào nạn nhân, khiến cho nạn nhân tự tay bóp cò kết liễu đời mình. Còn sát thủ ở cấp cuối cùng thì khỏi phải nói, không chỉ sở hữu IQ siêu phàm, mà còn có thể dùng suy nghĩ để điều khiển mọi thứ. Sát thủ cấp 4 này giết cả đàn sói chỉ bằng tay không, nhưng sự tàn bạo của Jaeon đã vượt ra ngoài dự đoán của tiến sĩ. Cấp trên sợ không thể khống chế được siêu năng lực của cô bé, nên đã hạ lệnh tiêu hủy cô bé ác ma này. Nhưng cô bé đã trốn thoát thành công trước khi bị giết. Tổ chức cử hàng trăm con chó sói đi săn trong đêm, nhưng cũng không tìm được tung tích cô bé. Cả đám trẻ đột biến ghen chỉ còn một cậu nhóc còn sống. Tiến sĩ Park không giết mà quyết định giữ lại. Bên này cô bé kiệt sức ngất trên bãi cỏ. Cặp vợ chồng già thấy cô bé liền mang đến viện. Bác sĩ nói con bé tuy sống nhưng mất đi phần lớn trí nhớ rồi. Hai vợ chồng không con cái quyết định nhận nuôi cô bé. 10 năm sau, cô bé đã trở thành một thiếu nữ phổng phao, có một cái miệng xinh xinh một lúc ăn hết 2 quả trứng gà, một đôi mắt bồ câu to tròn con bay con đậu. Nhưng ngày nào cô cũng phải đau đầu vì chuyện tiền bạc. Nhiều năm nay giá xăng dầu tăng không ngừng, mà giá bò lại liên tục giảm. Người bố chỉ chăn nuôi bò không có nguồn thu nhập khác, bệnh mẹ nuôi ngày càng nặng hơn, sức khỏe ngày càng xấu đi do không đủ tiền để chữa trị. Hơn nữa Jaeon cũng thường xuyên bị đau đầu. Bác sĩ nói cô chỉ còn sống được 3 tháng nữa, chỉ có cái ghép tủy xương của bố mẹ ruột thì mới có thể sống tiếp. Dưới lời khuyên của cô bạn thân, Jaeon quyết định tham gia cuộc thi lựa chọn tài năng trẻ, bởi vì giải quán quân lên đến 500 triệu won. Có vận may của cái tên Jaeon, cô dựa vào bài hát Anh Yêu Vội Thế tiến thẳng vào chung kết. Nhưng Jaeon không thể ngờ chính cuộc thi này đã làm lộ thân phận của cô. Cô vô tình dùng năng lực biểu diễn trên sân khấu. Tiến sĩ Park vừa nhìn đã nhận ra cô ấy là nữ ác ma bỏ chạy năm đó. Bà liền cử Choi Woo-sik đi thăm dò. Hắn vừa lên tàu đã bẻ cổ một ông chú vì bệnh hôi nách, sau đó thẳng tay mở cửa ném xác ra ngoài. Hắn tiến lại ngồi cạnh Jaeon và cô bạn, nhìn Jaeon một lúc ăn 2 quả trứng trước mắt. Choi Woo-sik hoài nghi liệu đây có phải nữ ác ma tàn bạo năm nào không. Hắn khua tay thử phản ứng của cô, ai ngờ Jaeon ngây thơ không phản ứng gì cả, thậm chí còn sợ đến phát khóc cả ra. Cô bạn thân thấy vậy liền lớn hét lên ở đây có háo sắc. Choi Woo-sik nghĩ rằng Jaeon mất trí nhớ rồi, chỉ đành cười tươi rồi rời khỏi. Jaeon đến thi vòng chung kết, xuất sắc đạt được giải quán quân, cuối cùng cũng đã đủ tiền phẫu thuật và chữa bệnh cho mẹ. Phía bên này tiến sĩ Park thẳng tay sa thải sát thủ của mình là Solon. 20 năm làm việc cật lực, bà ta nghĩ Solon không còn nhanh nhẹn nữa, khiến anh ta tức giận quay sang làm việc cho tổ chức đối thủ, tiết lộ toàn bộ dự án cho ông trùm kia. Ông trùm ra lệnh lấy được đầu của Jaeon về, giải mã bộ não cô ta có thể nhân bản ra nhiều sát thủ cấp 1, hơn nữa có thể chữa được cánh tay đang bị hủy hoại. Ngay lập tức Solon dẫn theo đàn em đến nhà Jaeon. Bọn giang hồ rất đông dùng cô bạn uy hiếp. Jaeon bị súng chĩa thẳng vào đầu nhưng không hề sợ sệt. Người đàn ông mặt sẹo thân mật gọi cô là nữ ác ma. Jaeon uất ức nói họ nhận nhầm người rồi, mình chỉ là một cô gái nhỏ bé hay đóng phim tình cảm. Nhưng hắn ta lại kêu cô chứng minh đi. Jaeon cạn lời không hiểu. Tên sát thủ mất kiên nhẫn dùng dao kề vào cổ người bạn thân tóe máu. Chỉ thấy ánh mắt Jaeon trở nên sắc lẹ. Thật sự không phải là tôi, đã nói không phải tôi rồi mà. Ngay sau đó, Jaeon không một động tác thừa giải quyết tên sát thủ, đã nói không phải là tôi rồi mà. Sau khi bắn tên sát thủ, cô bạn thân nhìn thấy Jaeon giết người không khỏi sợ hãi. Bất ngờ Choi Woo-sik vỗ tay cười lớn xuất hiện, nói chuyện rất kỳ quái, nhìn mà xem sát thủ cấp 4 giỏi cỡ nào kìa. Hắn kêu Jaeon ngoan ngoãn quay về cùng mình, nếu không tính mạng của bố mẹ nuôi cô sẽ khó giữ được. Jaeon hỏi tại sao lại đối xử với cô như thế. Choi Woo-sik quay đầu lại hỏi cô bạn thân có phát hiện ra gì bất thường không. Cả ngày Jaeon không học hành gì nhưng lần nào thi cũng đứng nhất trường, bất luận là hội họa hay ca hát, chỉ cần Jaeon muốn làm thì đều vô cùng hoàn hảo. Vết sẹo trên trán anh ta cũng là của Jaeon mà ra, đến bố mẹ nuôi của cô ấy cũng là Jaeon tính toán kỹ lưỡng từ hồi nhỏ. Cô biết cặp vợ chồng này không có con chắc chắn sẽ nhận nuôi đứa trẻ đáng yêu như cô. Vì tính mạng của bố mẹ Jaeon chỉ đành đi theo đám sát thủ, rất nhanh đã bị đưa về tổ chức. Ngay lập tức chúng đưa Jaeon lên ghế trói lại. Tiến sĩ Park không khỏi vui mừng khi nhìn thấy nữ ác ma mà mình tạo ra. Bà vẫn tưởng Jaeon mất trí nhớ, nên đã kêu thuộc hạ tiêm cho cô một liều thuốc sinh mạng số 1. Loại thuốc này không chỉ có thể khôi phục trí nhớ, mà còn có thể bổ sung dinh dưỡng cho não bộ giải phóng siêu năng lực. Ra ngay lập tức nhớ lại những chuyện hồi nhỏ. Hóa ra Jaeon được nuôi dưỡng trong một tổ chức khủng bố chuyên nghiên cứu tế bào não. Nhiều đứa trẻ cũng bị bắt đi làm thí nghiệm vô nhân tính này, với mục đích tạo ra các sát thủ giỏi nhất, để bọn trẻ trở thành những cỗ máy giết người tàn bạo. Trong đó Jaeon được công nhận là một sản phẩm đặc biệt, đạt tới cấp độ sát thủ cao nhất chưa từng có. Một mình tay không đã có thể giết cả đàn sói rồi, vượt xa trí tưởng tượng của tổ chức. Vì vậy sếp lớn lo sợ không thể khống chế nổi những đứa trẻ này, nên giao cho tiến sĩ Park xử lý hết bọn trẻ. Chỉ có mình Jaeon và Choi Woo-sik là chạy thoát. Nhưng bộ não của gen nhân tạo không ổn định, nếu như không được tiêm thuốc ổn định kỳ thì căn bản không thể sống sót được. Jaeon vẫn còn sống quả thật là rất diệu kỳ. Đây cũng là lý do tiến sĩ Park muốn bắt cô về nghiên cứu. Đúng lúc này đầu Jaeon lại đau như muốn nổ tung.
Tiến sĩ nói Ra Eon đã đến giới hạn của bộ não. Nếu không tiêm thuốc của bà ta thì không thể sống tiếp. Bà ta ra lệnh tiêm cho cô một liều thuốc màu xanh lam, một điều có thể kéo dài sinh mạng thêm 1 tháng. Ra Eon muốn sống thì chỉ có thể nghe lời bà ta. Guzik chứng kiến tất cả đột nhiên phát hiện ra có gì đó sai, chỉ thấy mũi tiêm đâm vào cổ. Ra Eon đã có được siêu năng lực có thể giải phóng tùy thích. Guzik biết tiến sĩ đã mắc bẫy của Ra Eon rồi, chỉ thấy Ra Eon nở một nụ cười quỷ dị. Tất cả thiết bị điện tử lập tức bốc cháy. Cô dịch chuyển tức thời hạ sát ngay một sát thủ không kịp nhìn. Tiến sĩ tưởng mình là gà hóa ra chỉ là hạt thóc. Ra Eon bắn liên hoàn vào tấm gương chống đạn. Tiến sĩ ban đầu vẫn còn rất tự tin, nhưng đến khi Ra Eon nở một nụ cười ma quái, tiến sĩ sợ hãi vội vàng mở ống xả khí gây mê. Ra Eon thông minh bắn vỡ ống nước, rồi từ từ biến mất trong làn khói. Ngay sau đó bất thình lình xuất hiện phía sau. Không hổ là ác ma cấp 4, hóa ra Ra Eon vẫn luôn giả bộ. Một thợ săn giỏi sẽ luôn xuất hiện dưới tư thế của một con mồi. Không phải tiến sĩ bắt cô mà là cô tự tìm đến tiến sĩ. Khi biết bản thân chỉ còn sống được 3 tháng nữa, chỉ có tìm được bố mẹ ruột cây ghép tủy sống thì mới có thể tiếp tục. Vì vậy Ra Eon chỉ đành lên truyền hình, cố tình biểu diễn siêu năng lực để tổ chức có thể tìm được cô. Tất cả những gì tổ chức làm đều là do Ra Eon sắp đặt từ trước. Tiến sĩ không thể không bái phục kế hoạch đỉnh cao của Ra Eon. Còn Ra Eon hiện giờ chỉ muốn liều thuốc tiếp tục sinh mạng. Cùng lúc này Choi Woo-sik dẫn sát thủ đi giải cứu tiến sĩ. Không may gặp ngay Solon dẫn người đến xả đạn điên cuồng. Sát thủ cấp 2 ném một cánh cửa hạ gục ngay đống đặc vụ. Woo-sik rời đi chỉ để hai sát thủ cấp 2 chiến đấu. Bằng tay không đã hạ sát rất nhiều người, chỉ có Solon thông minh bắn vào đầu mới hạ được chúng. Ngay lập tức hắn cố gắng đuổi theo Solon. Đám đặc vụ ở lại cũng hạ sát nốt sát thủ còn lại, nhưng chúng không biết rằng còn tử thần ở sát ngay sau. Hoàn toàn không cho chúng bất cứ cơ hội nào. Bên này khi Ra Eon kéo tiến sĩ đi lấy thuốc, bị Choi Woo-sik đánh lén cánh cửa sắt cũng bị biến dị. Ra Eon đứng dậy phủi bụi bẩn còn khen bạn dạo này đẹp trai đấy. Choi Woo-sik nghe xong đắc ý lắm, tôi không chỉ đẹp trai mà còn rất mạnh nữa. Kết quả ngay giây sau anh đã bị Ra Eon ấn đầu vào tường. Chúng ta căn bản không cùng đẳng cấp. Hai bên bắt đầu lao vào so tài. Choi Woo-sik phản công một đòn ác liệt, ngay sau đó tung ra liên tiếp những cú đánh thủng hết cả tường. Chỉ tiếc rằng vẫn chưa thể nào làm hại tới Ra Eon. Sát thủ cấp 3 sao có thể so với sát thủ cấp 4? Em phải hiểu là về nạp VIP vào tăng cấp đi nha. Cuối cùng Ra Eon tung cước khiến Choi Woo-sik bay đi chục mét. Ngay sau đó điều khiển khẩu súng bắn gục tiến sĩ muốn bỏ chạy. Choi Woo-sik nhân cơ hội chạy thoát khỏi làn đạn của Ra Eon, muốn hạ sát cô nhưng không thể nào. Ngay khi cô gái định kết liễu hắn, Solon lại đến can thiệp. Thấy thế tiến sĩ kêu mau giết chúng đi. Sát thủ cấp 2 muốn cắt cổ tiến sĩ, nhưng Solon bắn luôn cả sát thủ và tiến sĩ Park. Cô gái có cấp độ bàn thờ không chịu khuất phục, dùng vũ khí sở trường lao đến đâm hắn. Ai ngờ ông chú cũng là sát thủ cấp độ 3, dễ dàng hạ gục cô gái không một chút sai sót. Nhưng vừa xong việc Ra Eon đã đến đứng phía sau, ra đòn mạnh đến mức không tưởng, dùng hai tay vặn cổ Solon đi về chầu Diêm Vương. Vốn dĩ Ra Eon muốn tha cho Choi Woo-sik, dù sao ở phim khác chúng ta cũng yêu nhau say đắm mà. Nhưng Woo-sik nhất quyết chĩa súng vào Ra Eon, tiếc rằng hắn không thể nào bóp cò, bởi Ra Eon có năng lực điều khiển cao cấp hơn. Cô dùng con dao đâm vào ngực hắn, cuối cùng tặng cho Woo-sik một viên đạn vào đầu làm kỷ niệm. Ra Eon đem nhiều thuốc sinh mạng của tổ chức về. Cô đến thăm mẹ nuôi đang nằm viện và để lại 4 liều thuốc cho mẹ nuôi điều trị bệnh. Không lâu sau Ra Eon đến tìm em gái của tiến sĩ Park, bởi vì cô muốn ghép tủy giải quyết tận gốc bệnh não của mình. Hóa ra em gái của tiến sĩ Park chính là mẹ ruột của Ra Eon, bên cạnh là chị gái cũng là sát thủ cấp 4. Cảnh quay này hé lộ sát thủ nhân tạo phần 2 sắp có rồi. Phim tới đây là hết. Nếu các bạn thấy hay thì đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Bye bye. Các bạn thấy sao về bộ phim này? Hãy để lại ý kiến ở bên dưới để mình biết nhé. Và các bạn đừng quên ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nha. Bye!